Mốc xanh luôn. Trên găng tay tôi là toàn bộ cái phần mốc nó đã phai ra rất là nhanh. Trong video này Phong Đinh sẽ gửi đến anh em một món quà rất là đặc biệt. Đây là sản phẩm của mùa hè và cũng là đặc sản của Hà Nội cũng như là Việt Nam nói chung. Chắc anh em cũng đã nhìn qua được. Nó bị mốc từ trong ra ngoài. Và đây là một chiếc áo da cừu. Các bạn nhìn này, mốc xanh luôn. Và ở trên tay tôi là trên găng tay tôi là toàn bộ cái phần mốc này nó đã phai ra rất là nhanh. Và chúng ta chỉ cần xoa một chút thôi là chúng ta sẽ thấy những cái bào tử mốc nó đã thành cuộn, thành nhiều nó ghét ở trên da này. Đấy. Cái mốc này nó rất là nguy hiểm, bởi vì là nếu mà chúng ta để ở trong nhà mà chúng ta không xử lý, trong không khí của chúng ta có những bào tử này, nó cũng không hề tốt cho sức khỏe, nó rất nguy hiểm. Đấy, thế nên là vì vậy là mình đã phải đeo khẩu trang, cũng như là sử dụng găng tay, cũng như là cũng phải sử dụng cả tạp dề để bảo vệ bản thân. Thế thì bây giờ để vệ sinh cái mốc của con áo da này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn. Cái này thì có thể là các bạn có thể xử lý tại nhà nếu mà các bạn có đủ đồ hoặc có đủ không gian. Còn lại thì mình vẫn khuyên là các bạn nên gửi cho những cái nơi họ uy tín và họ có kinh nghiệm để xử lý. Và sau khi xử lý xong không phải là chúng ta có thể sử dụng được ngay, mà ít nhất là chúng ta phải để khô, làm khô cái áo này, bởi vì là cái việc mà chúng ta vệ sinh nó chỉ vệ sinh bên ngoài của cái bào tử nấm mốc ấy thôi, bởi vì ở trong thớ ra là đã có những cái chân mốc rồi. Vì vậy chúng ta chỉ vệ sinh ở mặt biểu hiện thôi. Còn lại để ức chế cái việc phát triển của nấm mốc này là chúng ta phải sử dụng là cắt bỏ cái nguồn lây lan của nó, hoặc là không cho nó có điều kiện để phát triển. Thế thì mốc nó có 3 thứ để có thể phát triển. 1. Nhiệt độ, 2. Độ ẩm, và 3. Bóng tối. Nếu các bạn để ra ngoài nắng hoặc ngoài sáng thì không bao giờ có mốc. Nếu các bạn để ở trong cái mùa đông nó rất là khô, nó khoảng 30-40% độ ẩm thì không bao giờ mốc. Và nếu các bạn để ở môi trường lạnh thì nó cũng không thể mốc được. Thế nên là sau khi chúng ta vệ sinh áo da xong thì chúng ta nên để khô, rút toàn bộ độ ẩm ra khỏi cái bề mặt da này, thì sẽ làm cho cái áo của mình nó khỏe hơn. Còn sau đó thì cứ mỗi cuối mùa chúng ta nên phơi ra ngoài bóng râm của ánh nắng, tức là có ánh nắng ở bên ngoài nhưng chúng ta phơi trong râm để những cái tia nắng đấy nó sẽ diệt bớt toàn bộ những cái vi khuẩn và những cái bào tử nấm mốc ở trên bề mặt da. Thế thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn vệ sinh con áo này từ A đến Z. Và con áo này có một điểm rất đặc biệt, đó là có rất nhiều các cái sticker ở trên áo. Và nếu mà chúng ta vệ sinh không cẩn thận thì chúng ta sẽ làm hỏng những cái sticker này, và rất là nguy hiểm. Chiếc áo này mình sẽ phải đánh bỏ toàn bộ những cái phần mốc ở trên cái áo này ra. Ở đây mình có một cái máy hút nó khá là mạnh, các bạn thấy này, tay mình để vào cái là hút nó rất là mạnh. Đấy, thì như thế này thì nó mới không để các cái bào tử nấm mốc nó bay lung tung, ảnh hưởng đến những người xung quanh nhá. Bạn có thể thấy là những cái phần mốc này nó ăn rất là sâu, và thậm chí nó còn ăn mất màu trên mặt da áo. Đây các bạn nhìn này, đốm luôn. Bây giờ đánh bàn chải nó không đi, có nghĩa là chân mốc của nó ấp xuống rất là sâu rồi. Có nhiều bạn bảo là tại sao những cái con áo này mà chúng ta không mang để giặt máy giặt. Thì xin thưa là nếu mà chúng ta giặt máy giặt những cái chiếc áo này thì đây, ví dụ những cái đồ chơi này nó quăng vào máy giặt thì nó chỉ sau 2 lần quay thì các bạn là rách toạc cả cái áo luôn. Chưa kể đến những cái sticker ở trên các cái áo này nó cũng rất là nhạy cảm. Và đồ da thì chúng ta không thể sử dụng nước và xà phòng giặt một cách bình thường được. Chúng ta phải có những cái đồ rất là chuyên dụng. Nên đồ da bao giờ nó cũng đắt hơn đồ vải rất là nhiều.
Đấy, nếu các bạn mua cùng một cái áo của Louis Vuitton chẳng hạn, các bạn thử xem đồ da nó đắt gấp bao nhiêu lần một cái áo khoác của đồ vải. Đấy. Nên là chúng ta không thể nào dùng cái cách nông dân, một cách suy nghĩ của những người không sở hữu những món đồ da đắt tiền để đi áp dụng vào những cái món đồ nó cần chăm sóc đặc biệt được. Và rất nhiều người nghĩ như vậy và họ cũng cứ quăng áo đồ da vào trong máy giặt và sau đó là trả giá bằng việc là hỏng luôn cả món đồ da đấy. Đây, các bạn có thể nhìn thấy sau khi mà tôi vệ sinh xong thì toàn bộ cái găng tay của tôi là bào tử nấm mốc. Cái này rất là nguy hiểm, chúng ta cần phải thay đổi găng tay, sau đó chúng ta sẽ chuyển sang cái giai đoạn khác để vệ sinh. Ok, sau khi chúng ta vệ sinh mốc ở trên bề mặt này bằng bàn chải rồi thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang vệ sinh bằng xà phòng, thì nó sẽ giúp cho làm sạch cái bề mặt này. Đó. Và chúng ta sẽ sử dụng xà phòng vệ sinh da. Cùng với một chiếc bàn chải, một chút nước. Sau khi chúng ta đánh bàn chải xong thì nó sẽ còn lại những cái bọt xà phòng ở đây. Chúng ta sẽ dùng một cái bàn chải khác đánh đi. Nó đã chuyển sang màu đen rồi. Cái xà phòng mà mình đang sử dụng ở đây là xà phòng chuyên vệ sinh da, nó khá là chuyên dụng, nó không có sút, và trong đó là có những cái thành phần tự nhiên nên là nó sẽ không ảnh hưởng gì đến cái độ pH và chất lượng của cái da. Áo da thì cái việc mà chúng ta để nước nó thấm quá lâu ở trên mặt da thì nó cũng không có tốt. Thế nên là chúng ta sẽ nhanh tay lau toàn bộ những cái bọt xà phòng cũng như là cái nước thừa sau khi mà chúng ta đánh trên mặt da. Rồi, đấy, bên trong này nó cũng dễ bị mốc. Thường là những cái khe kẽ này chúng ta là hay bỏ qua này. Đấy. Các bạn nên dùng giấy ăn sạch để lau, chúng ta không nên dùng khăn. Vì khăn của chúng ta ấy, có thể là nó chưa sạch hoặc là nó sẽ dây từ những chỗ bẩn sang chỗ sạch. Đấy. Nhưng mà giấy thì chúng ta sẽ dùng xong chúng ta sẽ vứt đi luôn. Đấy, nó sẽ không bị ảnh hưởng.
ta khi mà chúng ta chăm sóc bảo dưỡng những cái chi tiết này rất là mệt. Nó tạo ra rất là nhiều các cái gồ ghề, những điểm cản trở lực. Chúng ta làm không cẩn thận nó sẽ bị rách ra. Ở trên những cái mảng da lớn như này chúng ta nên sử dụng cái bàn chải đầu tròn loại to, thì chúng ta sẽ giúp làm tăng cái việc hiệu quả chúng ta vệ sinh lên. Cái kết quả khi chúng ta vệ sinh trong này vừa có bào tử nấm mốc này, vừa có màu nhuộm của chiếc áo, thế nên nó sẽ màu xanh như này. Nhưng mà đại đa số chúng ta màu xanh chúng ta nhìn thấy ở đây là cái màu của bào tử nấm mốc. Ok, bây giờ chiếc áo đã được vệ sinh qua bằng xà phòng và bây giờ nó sẽ khá là ướt và ẩm. Vì vậy chúng ta sẽ phơi nó vào trong phòng điều hòa để nó được khô hoàn toàn. Đây là cái phòng chúng ta sẽ hút ẩm và để khô. Các bạn sẽ nên sử dụng một cái móc áo cầu vai to như này để đỡ cái phần cầu vai nó không bị xô và nó không bị chảy xệ nhé. Chúng ta sẽ để ở đây. Các bạn nên có một cái máy hút ẩm như này, chúng ta sẽ để ở đây. Chúng ta sẽ bật sau đó chúng ta sẽ để cho quạt gió đẩy vào đây. 3-4 tiếng nữa sau khi mà chiếc áo này khô thì chúng ta sẽ dưỡng và làm các bước tiếp theo. Ok, đây sau khi mà chúng ta đã phơi trong kho nó khô thì bây giờ chúng ta sờ rồi mọi người có thể nghe tiếng da áo nó khô thì nó rất là mượt rồi, sờ là nó có thể nó mướt tay hơn, nó không bị ráp dính. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cần phải bù lại cái dưỡng cho nó bằng cái Ren Lotion này. Thì khi mà chúng ta dùng Ren Lotion này chúng ta sẽ phải cẩn thận tránh những cái sticker này ra. Ngoài ra chúng ta vẫn phải đi vào những cái phần chi tiết ở trên mặt da là bởi vì là vừa nãy chúng ta dùng xà phòng thì nó cũng không thể nào mà hết sạch 100% được. Chúng ta vẫn sử dụng bàn chải lông ngựa để chúng ta đánh. Thực ra là cái lotion này thì nó cũng không có màu, thế nên là nếu mà chúng ta có bị dây một chút ra vải hoặc là ra cái sticker này thì nó cũng không bị ảnh hưởng quá nhiều. Ví dụ như những cái đường chỉ này chúng ta có muốn vệ sinh nó kỹ hơn thì các bạn có thể sử dụng thêm một chiếc bàn chải đánh răng nhỏ để chúng ta sẽ đánh vào những cái đường chỉ như này. Đấy.
hoặc vào những cái khe kẽ như bên trong cái mặt trong áo này, thì chúng ta cũng sẽ nên sử dụng bàn chải đánh răng. Chúng ta vệ sinh thì nó sẽ chi tiết, nó sẽ sạch hơn. Chỉ ngay sau khi mà chúng ta đánh cái lotion này lên trên bề mặt da thì vì là bề mặt da của chúng ta nó bị khô, thế nên là nó vẫn sẽ hút rất là nhanh. Sử dụng bông của chúng ta lau những cái phần thừa của lotion này đi, bởi vì trong những cái phần lotion này chúng ta vẫn là vệ sinh, nên là chúng ta vẫn có thể lôi đi những chất bẩn hoặc là những cái phần xà phòng nó bị thừa từ lần trước, hoặc có những chỗ nào mà chúng ta chưa vệ sinh kỹ bằng xà phòng thì lần thứ hai là chúng ta vệ sinh cho nó sẽ sạch sẽ. Còn vào những cái chỗ mà giữa các cái sticker này thì mình khuyên là mọi người nên sử dụng cái bàn chải đánh răng này đi, nó sẽ chi tiết hơn. Mọi người cũng tránh cái việc mà để cho cái lotion này nó để quá lâu, bởi vì dù gì ở trong các cái thành phần này nó cũng vẫn có 1% nước, nên là chúng ta không nên để quá lâu, không thì sẽ gây ra cái việc là nó quá ẩm, thì nó cũng dễ gây ra cái việc mốc về sau. Như vậy là chúng ta có thể nhìn thấy là phía bên này chưa được dưỡng lại, thì và bên này đã dưỡng rồi thì bên này nó mềm hơn rất là nhiều, cảm thấy rất là rõ luôn. Ở bên này thì khô ráp hơn, nhưng mà chúng ta cũng sẽ bù lại rất là nhanh thôi. Bây giờ chúng ta sẽ vệ sinh cái phần sticker ở đây. Thì chúng ta sẽ có cái nước vệ sinh. Cái này rất cẩn thận để không nó bị phai từ cái màu đỏ sang màu trắng. Đấy. Bạn sẽ nhìn thấy là cái sticker này nó có bị phai nhé. Chúng ta phải đánh theo đúng chiều của nó, không nó sẽ bị sợi lên. Chúng ta chỉ được dùng khăn giấy này chúng ta thấm thôi.
sau khi chúng ta đã vệ sinh xong những cái sticker này, chúng ta có thể đánh lại qua bàn chải. Nếu mà phần dưỡng của chúng ta mà chiếc áo mà còn cảm thấy nó vẫn còn chưa đủ độ ẩm hoặc là chưa đủ độ mềm thì chúng ta có thể dưỡng thêm. Nhưng mà khuyến cáo là cũng không cần phải dùng quá nhiều. Ta sẽ dùng bàn chải lông ngựa lớn, chúng ta sẽ đánh toàn bộ chiếc áo này. Và để trước khi chúng ta cất đi bảo dưỡng và làm khô trong phòng sấy khô thì chúng ta sẽ sử dụng một chút chai, đây là chai anti-mold, có nghĩa là nó sẽ giúp ức chế những cái bào tử nấm còn lại ở trên cái áo này, và chúng ta sẽ cứ xịt như này và để cho nó khô tự nhiên. Chúng ta xịt hai mặt. Ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ có thể bảo dưỡng chiếc áo này ở trong cái phòng khô, và mình nghĩ là sẽ cần khoảng 4 đến 5 hôm để cho chiếc áo nó khô hẳn, và sau đấy chúng ta có thể sử dụng được. Và chiếc áo đã được xịt bảo dưỡng mốc, thì cái này thì nó sẽ khô tự nhiên và chúng ta sẽ không cần phải để ý nó lắm. Và bây giờ tôi sẽ đưa nó vào trong cái phòng khô để cho nó làm sạch và làm khô hết tất cả những cái dung dịch và cũng như là những cái vệ sinh ở trên áo này. Đó. Và chúng ta nên sử dụng một cái móc áo có cái cầu vai to để giúp cho cái áo nó đứng form và nó không bị có những cái nếp mà như kiểu là sừng trâu ở đây. Đấy, chúng ta hay sử dụng những cái móc áo nhỏ và nó sẽ không thể chịu được cái sức nặng của chiếc áo, dẫn đến là sẽ có những cái vết trên áo. Vậy lời khuyên đối với anh em khi mà sử dụng áo da ở điều kiện thời tiết Việt Nam đó là chúng ta nên bảo dưỡng áo da 2 lần trong một năm, một lần trước khi chúng ta dùng và một lần sau khi chúng ta dùng. Và các bạn nên lưu trữ ở những cái nơi mà nó thoáng khí, và nhất là nên có điều hòa hoặc là hút ẩm thường xuyên. Nếu mà chỉ cần chúng ta rời cái hút ẩm hoặc là điều hòa ra thì rất dễ là áo da sẽ bị mốc. Và đấy là một cái rất là khó khăn ở cái điều kiện Việt Nam, nhất là trong những cái mùa nồm vào mùa xuân. Và nếu mà anh em mà cần bảo dưỡng áo da hoặc là cần những cái nơi chuyên nghiệp có cái điều kiện về đảm bảo về mặt nhiệt độ cũng như là độ ẩm, thì anh em có thể gửi vào kho của Gazano. Chúng ta đều có những cái dịch vụ bảo dưỡng áo da và chăm sóc áo da rất là chuyên nghiệp.